Mới đầu mình thấy đây tưởng người thiệt không á, ai ngờ không phải mô hình thôi. Ở đây cũng là một công ty du lịch đi này đi Củ Trại Câu 3 ngày, đi núi Nga Mi, Lạc Sơn 2 ngày, đi Lạc Sơn Đại Phật thì 1 ngày. 这个九寨沟3天，你们这边价格是一个人是多少？一个人的话是420，420，哎，包含往返的车费，然后门票呢？门票包含，还有2天晚上的住宿，每天2顿的餐食都包含。哦，那么便宜啊！因为我问其他的，因为他这个是坐汽车，姐姐。汽车？对，汽车。不是巴士。就是巴士嘛，巴士。因为我问了另外的旅游的，就是580。580。哦，贵了。我们这边就是我想着，如果价格便宜，应该是质量也是加，是吧？它价格的话，它是住宿呀、吃饭呀、景区门票都是包含的。住宿那二级的酒店还是3级的酒店，还怎么样？准四酒店。好，因为我想，如果580跟420的价格，它加了160。对，160呢，应该是质量也是应该也有不太，就是420去了不多的地方是吧？去的地方也是一样的，姐姐。它580跟420去的都是黄龙和九寨沟2个景区。然后第3天回来的话，它就是有中国古枪城、茂县这边的中国古枪城，那边的一些藏寨这些都会去。好，景区不会少。那如果有小朋友，价格怎么样啊？小朋友他几岁啦？12岁。12岁嘛。12岁的话就需要半票。半票。半票的话350。半票350。不是半价，是半票。半票。它的门票嘛就是半票，其他的都是一样的，和成人都是一样的。我以为。那峨眉山、乐山2天是这个价格怎么样？峨眉山、乐山的话，现在是320。320。峨眉山呢？单去峨眉山吗？单去。就是峨眉山，我们这个是峨眉山加乐山2日游。2日游。那如果1晚上的住宿。那如果峨眉山单去跟多少？然后峨眉山跟乐山一起是多少钱呢？峨眉山、乐山一起的话是320，单去的话是380。峨眉山。因为它单去1天的话，它行程赶，然后司机的话他要开来回。然后这个行程去的也比較少，所以說費用的話就比2天要高一點。Như cái bạn này nói là đi Củ Trại Câu là 420. Đi Củ Trại Câu sẽ có đi 2 nơi là Củ Trại Câu và Hoàng Long 3 ngày là 420. Nếu mà có trẻ em dưới 18 tuổi là 300. 你说小朋友了是300几呢？小朋友的话，大人嘛，九寨沟就是420，小朋友就是350。350。那峨眉山、乐山的话，大人是320，然後小朋友的話就是260。260。對。Của Trại Câu là trẻ em dưới 18 tuổi là 360. Còn đi Nga Mi á。姐姐，你是想多久去啊？就是还没确定，只是想问先问一下。可以。Còn đi Nga Mi Sơn với Lạc Sơn á, Nga Mi Sơn á là nếu mà đi một hành trình đi Nga Mi thôi á là chỉ 320, còn trẻ em là 200 mấy trở xuống đó. Sơn 这是什么语啊？上海话吧？不是，越南的。越南。我听的是上海话的。广东上海那边的越南语言就是粤语。
粤语就是听起来差不多的。粤语歌很好听。哦，还行吧。好的，好的，谢谢啊。可以留个名片嘛，有需要的话后面就跟我们联系。好的。到时候你提前报，我们就给你优惠一点。好，好的，谢谢啊。好。MLB cửa hàng của MLB. Charles and Keith. Biến hóa đại biến hóa. Muốn đi du lịch ở Trung Quốc thì mình sẽ một là tự túc đi nè, hai là nếu mà có người nước ngoài hay là muốn đi thông qua các công ty du lịch đó thì mình đến những nơi vậy hỏi thì giá cả nó cũng khác nhau. Cái tiệm thứ nhất mình hỏi á, là giá đi Củ Trại Câu cho 3 ngày á, là 500 mấy trở lên. Còn tiệm thứ hai mình hỏi là giá chỉ có 420 thôi. Giá mà nó cũng có chênh lệch nhiều vậy luôn á. Ở đây cũng có một tiệm một tiệm bán du lịch nè, như là đi Nga Mi, đi lên núi Nga Mi, đi là Đại Phật Lạc Sơn, đi xem gấu trúc, đi Hoàng Long, Ngũ Giác, hồ Ngũ Giác Hoàng Long, đi Củ Trại Câu. Ở tại Tứ Xuyên thì có đây là những danh lam thắng cảnh nổi tiếng ở tại Tứ Xuyên. Để mình vô hỏi tên. Wo 可以拿吗？可以啊。谢谢。Giống như cái tiệm này nè, có cái biển quảng cáo, có cái tờ rơi nè, đi 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày và 4 ngày. Ví dụ nha, đi Củ Trại Câu 3 ngày thì giá là 680 tệ cho một người. Còn đi lên Nga Mi Sơn á thì là 480 tệ. Còn đi xem gấu trúc á, là 260 tệ cho một người. Tiền này thì đã bao gồm tiền ăn trong ngày, tiền khách sạn, tiền xe buýt, rồi tiền vé tham quan vô cổng. Chỗ này thì lại mắc hơn so với hai chỗ kia. Giá cả dịch vụ bên đây về du lịch trước mắt là mình thấy khá là chênh lệch khá nhiều.
Cái hàng cây này là hàng cây gì mà tại sao nó trụi lá hết trơn rồi ta? Cây này chắc không phải là mới trồng đâu mà trồng lâu rồi. Mùa đông ở Trung Quốc đâu có lạnh đến mức mà cây phải trụi lá thay lá đâu ta. Một, hai, ba, bốn, 5, 6 có 5, 6 tòa nhà chung cư ở đây. Khu này là khu chung cư mới nè. Mình nghĩ cũng chắc mới xây 5 năm gần đây thôi. Vì mình thấy bức tường phía ngoài nó vẫn còn mới. Với lại cái thiết kế bên phía ngoài nó cũng nhìn đẹp hơn so với những thiết kế những ngôi nhà cũ. Còn mấy ngày nữa là qua năm mới rồi. Ủa đâu có ai đâu mà xe buýt lại dừng ta. Wow, cái khu chung cư bên đây nhà đẹp quá. Mình mới thấy một chiếc xe hơi Tesla màu xanh lá, xanh ngọc khá là đẹp mắt. Mọi người thấy không? Cái khu chung cư này nè, tên là 1881. Ở khu chung cư này á, phía ngoài á, đa số mỗi tầng lầu đều có hai cái máy quạt của máy lạnh.
đây là đường tên là Cảnh Minh. Đường này chắc không phải đường cao tốc rồi hả ta? Đường này nó giao với tàu cao tốc hay tàu điện ngầm nè, nên là ở hai bên đường đó không có nhà dân và cũng không có cửa hàng buôn bán gì hết. Ở phía trên đầu mình là mình đếm ở đây có 4 làn đường giờ cao tốc. Làn thứ nhất nè, làn thứ hai, làn thứ ba, và bên đây có làn thứ 4. Quẹo về phía bên phải là hướng về Hồ Chí Minh Trạm, là trạm tàu cao tốc phía Nam. Đây là một tiệm bảo dưỡng xe. Ui, mình đang đi ngược chiều nên là vô.
này là khu nào mà xe nhiều quá ta? Mình thấy ở đây có 4 cái nhà hàng luôn. Đây là nhà hàng thứ nhất nè. Nhà hàng ăn uống thứ hai nè. Đây là nhà hàng ăn uống thứ ba nè. Ở đó cũng có một nhà hàng. Ở trước mặt mình cũng có một nhà hàng. Hèn gì mình thấy xe hơi đậu hai bên đường là đường một hàng dài luôn. Không biết khu này là khu gì mà 4 năm nhà hàng mở ra chỗ này. Đây cũng là một khu nhà hàng nè. Ở đây cũng là một nhà hàng lẩu nè. Khu này nhà hàng cực kỳ nhiều luôn. Nhà hàng mình đếm cũng sơ là 10 cái nhà hàng. Đây là một nhà hàng lẩu đó nè. Buổi trưa là có người đến ăn lẩu rồi. Qua hai nhà hàng lẩu kế bên nhau luôn. Đây là kho giao hàng của Xuân Phân. Thôi xe gì mà đậu giữa đường vậy trời.
khu nhà này là khu nhà cũ, gọi là không phải cũ, gọi là khu nhà được xây lâu đời rồi, nhưng mà mình thấy nhìn vẫn còn khá là mới. Chắc là do tường bên ngoài họ dùng màu sơn màu xanh lá, màu xanh ngọc, màu xanh đậm á, nên là khi với lại có màu trắng nữa, nên là khi nhìn từ phía ngoài vô nhìn nó vẫn còn đẹp.